My name is Doug Kellum, and from February of 1977 until the camp closed in August of 1981, I had the privilege of serving as a Southern Baptist missionary in the Lam Sing refugee camp in Thailand. Tên là Doug Kellum, và từ tháng 2 1977 cho đến tháng 8 1981, tôi đã được ơn là phục vụ là một người giáo sĩ Baptist trong trại tị nạn Lam Sing ở tại Thailand. The camp was located in the southeastern part of the country. It was in Lam Sing District. The province was Chonburi, and it was located about 70 miles from the Cambodian border. China ở miền đông nam của nước Thái, trong tỉnh Chonburi và cái quận là Lam Sing, cách biên giới với Campuchia chừng 70 miles. The camp is located on an island called Koh Phut, and this island is situated just a couple of hundred yards offshore, and an elevated berm road had been constructed from the shore to the island, which made it possible to travel there by vehicle. Trại ở một hòn đảo tên là Koh Phut. Hòn đảo thì cách bờ chỉ vài trăm thước mà thôi, cho đến một con đường đã được xây từ bờ đến đảo, và cho nên người ta có thể lái xe qua bên đảo này. Around the northern and the eastern side of the island was a Thai fishing village, and on a hill at the southeastern end was a Buddhist temple, and below the temple was a crematorium, and in a cove below the crematorium was a small Chinese cemetery containing a few graves, and it was in this cove between the crematorium and the small beach that the refugee camp was located. Phía bắc và phía đông của đảo thì có một làng xã của người Thái, những người Thái đánh cá. Và trên núi bên phía đông nam thì có một chùa Phật giáo của người Thái. Phía dưới chùa thì có một nhà thiêu, và ở dưới nhà thiêu và ở giữa nhà thiêu và bờ biển thì có một nghĩa địa nhỏ của người Hoa, gồm một bài mộ mã. And it was here that the camp was established. But tại nơi này là chỗ mà đã có cái trại. Although there was no fence around the camp, the refugees were confined to the camp. They were not able to leave the camp except for maybe transport to the provincial hospital for medical emergencies or for childbirth. Mặc dù không có một cái hàng rào chung quanh trại, những người tị nạn thì không được phép để đi ra ngoài trại, trừ ra là cần phải đi bệnh viện vấn đề cấp cứu hay là sinh con. If you were in the refugee camp before, I don't know if you have any particular souvenir that you have kept of that time, but I have one, and it's this piece of driftwood here in my home here in Memphis, Tennessee, and I've kept this. I found this there on the beach in Lam Sing back in those days, and I have kept it till today. Always reminds me of the time in the camp. Tôi nói là không biết là quý vị có một lưu niệm nào đó, kỷ niệm nào đó từ thời mà ở trại mà tôi thì có cái miếng gỗ này mà tôi đã lùm ra từ nước biển ở trong trại và giữ cho đến ngày nay. And so I hope you will enjoy this presentation, the pictures that you will see. And if you want to contact me at the end of the presentation, you have my phone number, my email, and I would be very happy to have contact with any that were in the camp before. Thế thì mong quý vị thì sẽ thích thú cái sự trải nghiệm này. Nếu muốn liên lạc với tôi thì phía cuối của sự trải nghiệm này thì có các mà quý vị có thể liên lạc với tôi. God bless you. And thank you for those of you who came through the camp, that he has enabled you to be resettled, to have successful lives, I hope, in wherever
you have left. Cầu Chúa ban phước cho quý vị. Cảm ơn Chúa đã với những người đã qua trại này là Chúa đã cho mình định cư tại một đất nào đó và chắc thì cũng đã thành công trong đất đó. Thank you very much and hope we'll perhaps have contact with each other sometime. Thank you. Thank you.
I sigh? When will the moment come when I shall lay my armor by and dwell in peace at home? We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes, and we'll be gathered home. No tranquil joys on earth I know, no peaceful sheltering dome. This world's a wilderness of woe, this world is not my home. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes, and we'll be gathered home. I sought at once my Savior's side, no more my steps shall roam. With him I'll brave death's chilling tide and reach my heavenly home. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes, and we'll be gathered home. I sought at once
once my Savior's side, no more my steps shall roam. With him I'll brave death's chilling tide and reach my heavenly home. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes and we'll be gathered. Thank you.
Chúa chúng con về từ bốn phương trời. Lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng. Cùng quê lớn sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Anh chàng con mang theo đầy đau buồn của thế giới. Anh chàng con mang theo cho cảm ơn của dân nghèo. Về đây xin thương cha trong lo âu. Chúng con về từ bốn phương trời, lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng, cùng quê hương sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa. Chúng con về từ bốn phương trời, lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng, cùng quê lớn sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Anh chàng con mang theo đầy đau buồn của thế giới, anh chàng con mang theo cho cảm ơn của dân nghèo. Về đây xin thương cha trong lo âu. Chúa chúng con về từ bốn phương trời, lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng, cùng quê hương sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Xuân xuân đã về thăm tươi trên đồng lúa vàng. Xuân xuân đã về, huy hoàng ngàn tia nắng. Xuân xuân đã về, ngát hương đêm mộng thanh bình. Xuân xuân đã về, khắp nơi ngập tràn tiếng ca. Lòng mừng chào đón xuân về muôn sắc hoa. Nguyện cầu mùa xuân an lành trên dân Chúa. Người người cùng hát vang lừng vui đón xuân. Người người cùng vui chúc nhau
xuân an lành, lòng mừng chào đón xuân về muôn sắc hoa. Nguyện cầu mùa xuân an lành trên dân Chúa, người người cùng hát vang lừng vui đón xuân, người người cùng vui chúc nhau xuân an lành. Xuân xuân đã về, do xuân sao động muôn loài. Xuân xuân đã về, muôn ngàn mầm xuân mới. Xuân ơi hãy về, điểm tô tâm hồn nhân loại. Xuân ơi hãy đẹp, mãi trên môi cười thế nhân. Lòng mừng chào đón xuân về muôn sắc hoa. Nguyện cầu mùa xuân an lành trên dân Chúa. Người người cùng hát vang lừng vui đón xuân. Người người cùng vui chúc nhau xuân an lành. Lòng mừng chào đón xuân về muôn sắc hoa. Nguyện cầu mùa xuân an lành trên dân Chúa. Người người cùng hát vang lừng vui đón xuân. Người người cùng vui chúc nhau xuân an lành. Thank you.
Chúa chúng con về từ bốn phương trời. Lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng. Cùng quê lớn sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Anh chàng con mang theo đầy đau buồn của thế giới. Anh chàng con mang theo cho cảm ơn của dân nghèo. Về đây xin thương cha trong lo âu. Chúng con về từ bốn phương trời, lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng, cùng với lớn sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Hành trang con mang theo cuộc nỗi loạn của người trẻ, hành trang con mang theo niềm lo sợ của lớp già. Về đây xin dâng cha trong lo âu. Đưa hai tay muôn chung xây thế giới mới. Lạy Chúa chúng con về từ bốn phương trời. Lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng. Cùng quê lớp sông người hành hương. Về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Chúa chúng con về từ bốn phương trời. Lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng. Cùng với lớp sông người hành hương. Về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Hành trang con mang theo mọi khát vọng tìm chân lý. Hành trang con mang theo mọi xây dựng tìm công bằng. Về đây xin dâng cha trong lo âu. Đưa hai tay muôn chung xây thế giới mới. Lạy Chúa chúng con về từ bốn phương trời. Lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng. Cùng quê lớp sông người hành hương. Về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Hành trang con mang theo mọi khát vọng tìm chân lý. Hành trang con mang theo mọi xây dựng tìm công bằng. Về đây xin dâng cha trong lo âu. Đưa hai tay muôn chung xây thế giới mới. Lạy Chúa chúng con về từ bốn phương trời. Lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng. Cùng quê lớp sông người hành hương. Về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Tôi đi trong chung bóng chết, tôi chẳng lo sợ chi. Dầu trong nơi đau thương, tôi chẳng vẫn vương ưu sầu. Dù mây giăng gió cuốn bão tố, tôi vẫn trong gai đau thương, tôi có Chúa xóa bao đau buồn. Giê-hô-va đấng chân giữ tôi nào yêu thôn chi. Ngài dẫn tôi đi trong nơi an nghỉ. Xanh mát đồng cỏ tươi, vào
sau khi tôi đi trong chung bóng chết tôi chẳng lo sợ chi sau trong nơi đau thương tôi chẳng vẫn vương ưu sầu dù mây giăng gió cuốn bao tô tôi vẫn vương bước tới dù trong gai đau thương tôi có Chúa xóa bao đau buồn Giê-hô-va đấng chân giữ tôi nào yêu thôn chi ai dẫn tôi đi trong nơi an nghỉ xanh mát đời ngài là nơi đông có xanh
tôi sẽ ở trong nhà Đức Giê-hô-va. Thank you.
sigh, when will the moment come when I shall lay my armor by and dwell in peace at home? We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes, and we'll be gathered home. No tranquil joys on earth I know, no peaceful sheltering dome. This world's a wilderness of woe, this world is not my home. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes, and we'll be gathered home. Cùng quê lớn sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Anh chàng con mang theo đầy đau buồn của thế giới, anh chàng con mang theo cho công hơn của dân nghèo. Về đây xin thương cha trong lo âu, đưa hai tay muốn chung tay thế giới mới. Lạy Chúa chúng con về từ bốn phương trời. Lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng, cùng quê hương sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Hành trang con mang theo cuộc nổi loạn của người trẻ, hành trang con mang theo niềm lo sợ của lớp già. Về đây xin dâng cha trong lo âu, đưa hai tay muôn chung xây thế giới mới. Lạy Chúa chúng con về từ bốn phương trời, lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng, cùng quê lớp sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Lạy Chúa chúng con về từ bốn phương trời, lạy Chúa chúng con về từ khắp muôn làng, cùng quê lớp sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Hành trang con mang theo mọi khát vọng tìm chân lý, hành trang con mang theo mọi xây dựng tìm công bằng. Về đây xin dâng cha trong lo âu, đưa hai tay muôn chung xây thế giới mới. Lạy Chúa chúng con về từ bốn phương trời, lạy Chúa chúng con về từ khắp thôn làng, cùng quê lớp sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Lạy Chúa chúng con về từ bốn phương trời, lạy Chúa chúng con về từ khắp thôn làng, cùng quê lớp sông người hành hương về nhà Chúa đi, về nhà Chúa đi. Still be friends with you.
sigh, when will the moment come when I shall lay my armor by and dwell in peace at home? We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes and we'll be gathered home. We'll work till Jesus comes and we'll be gathered home. Thank you.
Xuân xuân đã về thăm tôi trên đồng lúa vàng. Xuân xuân đã về huy hoàng ngàn tia nắng. Xuân xuân đã về ngát hương đêm mộng thanh bình. Xuân xuân đã về khắp nơi ngập tràn tiếng ca. Lòng mừng chào đón xuân về muôn sắc hoa. Nguyện cầu mùa xuân an lành trên dân chúa. Người người cùng hát vang lừng vui đón xuân. Người người cùng vui chúc nhau xuân an lành. Lòng mừng chào đón xuân về muôn sắc hoa. Nguyện cầu mùa xuân an lành trên dân chúa. Người người cùng hát vang lừng vui đón xuân. Người người cùng vui chúc nhau xuân an lành. Xuân xuân đã về, do xuân sao động muôn loài. Xuân xuân đã về, muôn ngàn mầm xuân mới. Xuân ơi hãy về, điểm tô tâm hồn nhân loại. Xuân ơi hãy đẹp, mãi trên môi cười thế nhân. Lòng mừng chào đón xuân về muôn sắc hoa. Nguyện cầu mùa xuân an lành trên dân chúa. Người người cùng hát vang lừng vui đón xuân. Người người cùng vui chúc nhau xuân an lành. O land of rest for thee I sigh. When will the moment come? When I shall lay my armor by and dwell in peace at home. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes and we'll be gathered home. No tranquil joys on earth I know, no peaceful sheltering dome. This world's a wilderness of woe. This world is not my home. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes. We'll work till Jesus comes and we'll be gathered. At home.
Jesus comes, we'll work till Jesus comes, we'll work till Jesus comes, and we'll be gathered home. No tranquil joys on earth I know, no peaceful sheltering dome. This world's a wilderness of woe, this world is not my home. We'll work till Jesus comes, we'll work till Jesus comes, we'll work till Jesus comes, and we'll be gathered home. I sought at once my Savior's side, no more my steps shall roam. With him I'll brave death's chilling tide and reach my heavenly home. We'll work till Jesus comes, we'll work till Jesus comes, we'll work till Jesus comes, and we'll be gathered home.
And when another day is through, I'll still be friends.